Ngáp một cái tỉnh dậy, tôi đột nhiên nghe được tiếng lòng của tình địch. Giờ thể dục, cậu ta ngồi thẫn thờ trên sân vận động. Tiếng lòng nam chính xến quá, nhìn mà cay cả mắt. Xử luôn, nam phụ bị gì vậy trời? Rốt cuộc ai thích nổi cậu ta chứ? Chém hết. Nữ chính thơm quá, mềm quá, xinh quá. Hì hì hì, mê tít luôn. Tôi nghe mà ngớ cả người. Chẳng phải đang nói về tôi sao? Gần đây lớp tôi có học sinh chuyển trường mới đến, tên là Liễu Như Yên. Cậu ấy lúc nào cũng mặc váy xếp ly trắng, trông như bông hoa trắng nhỏ yếu ớt, đáng thương. Nghe đâu, cậu ta là học sinh đặc cách được trường tuyển để làm bộ mặt. Ngàn người mới chọn được một. Nhưng cậu ta không biết, trường quý tộc này toàn con nhà giàu có tiếng. Năm ngoái đã có một học sinh đặc cách, vì không chịu nổi khoảng cách giàu nghèo quá lớn, chủ động xin chuyển trường. Theo tôi thấy, Liễu Như Yên rất có thể cũng sẽ giống vậy. Cho đến một ngày, cậu ấy hậm hực tìm tôi hỏi bài toán. Nhưng tôi lại nghe được tiếng lòng cậu ấy. Tiếng lòng ngón tay chị dài ghê. Chắc khéo tay lắm nhỉ? Tôi ngớ người luôn. Lặng lẽ đặt bút xuống. Cậu lại gần chút. Tôi giảng, cậu viết nhé. Như Yên ngoan ngoãn ghé lại gần. Tôi lại nghe được tiếng lòng cậu ấy. Tiếng lòng chị thơm quá. Muốn làm cún của chị ghê. Để ngày nào cũng được liếm chị luôn. Hí hí, xong bài này. Tôi đỏ mặt chạy thẳng ra khỏi lớp. Từ đó về sau, tôi luôn nghe được tiếng lòng của Như Yên. Tiếng lòng nữ chính xinh thật. Nam chính cũng chịu mặc áo rồi. Nam phụ cũng tạm được. Đẹp thêm chút nữa là không xấu đâu. Nghe hơn nửa tháng, tôi cuối cùng cũng hiểu ra, thế giới này là một cuốn sách. Còn Liễu Như Yên là nữ phụ độc ác do hệ thống cử đến để đẩy. Hễ cậu ta xuất hiện, mọi người sẽ mê mẩn cậu ấy, rồi quay sang bỏ rơi và làm tổn thương tôi. Nhưng Liễu Như Yên dường như chẳng muốn làm vậy. Là tiểu thư da trắng xinh đẹp nhà giàu. Tôi không chỉ học ở trường quý tộc, mà còn có một thanh mai trúc mã và vị hôn phu chuẩn bài. Nếu không có gì bất ngờ, cả đời tôi sẽ sống trong sự yêu chiều của mọi người. Nhưng gần đây tôi nhận ra, thanh mai trúc mã Giang Hà và vị hôn phu phụ thừa hình như đều thích Liễu Như Yên rồi. Lúc ăn tối, tôi cảm giảm về món ăn kinh dị ở căng tin. Giang Hà bỗng thở dài, cậu biết không? Như Yên còn chưa bao giờ được ăn xì nắc, mà cậu lại chê mấy món này khó ăn. Tôi hơi cạn lời. Nho xào ngô, dù là heo tôi cũng phải kén chọn chứ. Tại buổi tiệc chào đón tân sinh viên, tôi diện váy mới mua, chạy đến khoe với vị hôn phu phụ thừa. Thế nào hả? Váy mới của tôi đẹp không? Anh ta thoáng ngỡ ngàng, rồi đột nhiên nghiêm mặt. Cậu lại tốn bao nhiêu tiền nữa vậy? Có người mặc một cái áo suốt 3 năm, mà cậu tiêu nhiều tiền thế này, mua mấy bộ đồ không thực